Xin chào tất cả mọi người đã trở lại với chương trình giới thiệu ca khúc của Đức Tiến trên kênh Radio Đồng Ca Nhỏ. Và ngày hôm nay là một ca khúc có tựa đề Phải Tới Mới Thấy. Đây là một ca khúc mà Đức Tiến đã sáng tác khá lâu. Một ca khúc viết về những tuổi vào cái thời điểm mà mình vẫn còn là một người thanh niên. Dĩ nhiên bây giờ vẫn là thanh niên, nhưng mà lúc đó trẻ hơn thì cũng mười mấy năm. Ca khúc này có những cái lúc mà giai đoạn đời với nhiều hoài bão, nhưng mà thực sự là nó thất bại nhiều thứ rồi buồn nhiều thứ. Nhưng mà đến một cái đoạn mà gần như không thể buồn hơn thì tự nhiên mình cảm giác là giống như mình chạm vào được nỗi buồn hay là cái nỗi cô đơn nào đó cho chính đời mình. Thì bắt đầu mình nói là ok, có những chuyện mà phải tới mới thấy. Cho đến khi mà mình gặp những cái người bạn trẻ hơn thì họ có những cái người họ có những cái cuộc tình, và có những người họ rơi vào những cái nỗi buồn, và mình cũng đã từng rơi vào những cái nỗi buồn như vậy. Thì mình chia sẻ với họ thì đôi khi là cái chuyện mà mình đã có kinh nghiệm, hay là mình đã có những cái giá trị của cái chuyện mà đã đi qua nó, thì mình chia sẻ với họ đôi khi chưa hẳn là họ đã cảm nhận được. Thì lúc đó mình mới nghiệm ra được một cái điều nữa, đó chính là đôi khi họ phải tới những cái chuyện như mình thì họ mới hiểu và mới vỡ lẽ ra được, và họ sẽ có cái đáp án, những cái phương án để vượt qua cái chuyện đó như thế nào theo cái cách của họ. Chứ mình nhiều khi mình vượt theo cách của mình mà mình nói với họ thì nó chỉ là một trong những cái kiểu tham vấn tạm thời nào đó. Thì cái ca khúc Phải Tới Mới Thấy nó như là một trong những cái bộc bạch của cái vấn đề là không phải ai thấy nước sôi cũng không biết nó nóng. Ai cũng cảm nhận được nước sôi nó nóng, nhưng mà giá trị của những người mà bị phỏng rồi là họ sẽ có những cái giá trị nó lớn hơn rất nhiều. Thì phải tới mới thấy có những câu hát như phải tới mới thấy hạnh phúc có khi là bước ra đi, mà đau thương có khi là ngày ở lại. Nó cũng giống như là cái mô tả cái đời sống. Đôi khi chúng ta phải chọn lựa, và khi không thể chọn lựa được nữa thì phải phó thác theo một cách nào đó, hoặc là tới đâu hay tới đó. Rồi trong câu hát có những câu như khi lòng lắng xuống em mới thấy rằng ở đó những câu chuyện đời ai nhìn vô cũng thấy vui, nhưng ở phía sau đó là những nụ cười, có những giọt lệ rơi thì không ai biết. Và hay là câu khi buồn đến nỗi em chỉ muốn khóc thì em hãy cứ khóc đi, nhưng mà em phải hiểu rằng là những cái giá trị đời sống đơn sơ chân thành vẫn còn đó. Và lúc này em hãy cứ hát lên, hát với cái trái tim trẻ dại của mình, và mình đừng vội nghĩ chuyện ngày mai làm gì, bởi vì ngày mai luôn luôn còn và ngày mai luôn luôn tới. Thì ca khúc Phải Tới Mới Thấy như một cách nào đó chia sẻ với tất cả mọi người trong cái cơn đại dịch hoạn nạn này, là chúng ta phải luôn dưỡng mình. Hãy để những câu chuyện nó xảy ra, ắt nó phải xảy ra, nhưng những điều mình nguyện cầu với ơn trên, và mình luôn cẩn thận và giữ gìn lấy đời nhau, nó cũng là một cách để chúng ta có thể vượt qua. Và hy vọng rằng âm nhạc của Tiến cũng sẽ chia sẻ với tất cả quý vị như một cách nào đó cũng đưa mọi người đi được một khoảng thời gian của việc relax nhẹ nhàng hơn trong cái sự hoang mang và đầy hoảng sợ bao phủ thành phố ngày hôm nay. Và sau đây xin mời mọi người cùng nghe ca khúc Phải Tới Mới Thấy. Lắng xuống em sẽ thấy rằng ở đó những câu chuyện đời
sau nụ cười là những âm thầm lệ rơi. Khi buồn đến nỗi em ngỡ như mình chẳng tha thiết với cùng em, hãy khóc đi nếu tuổi xanh năm tháng sống trong tuổi hơn vùng vẫy trong niềm cô đơn. Phải tôi khóc em sẽ thấy cần những đơn sơ những chân thành, hãy hát lên hơi vội say, hát với trái tim trẻ dại và đừng vội nghĩ chuyện ngày mai. Xuống em sẽ thấy rằng ở đó những câu chuyện đời cứ ngỡ như là thật vui, đâu ai biết phía sau nụ cười là những âm thầm lệ rơi. Khi buồn đến nỗi em ngỡ như mình chẳng tha thiết với cuộc tình, hãy khóc đi hỡi tuổi xanh, năm tháng sống trong tuổi hơn bấy trong niềm cô đơn. Phải tôi mới thấy hạnh phúc có khi là bước ra đi, thương đau biết bao là ngày ở lại. Phải tôi sẽ tới gần những nơi sơ những chân thành, hãy hát lên với tuổi xanh, hát với trái tim trẻ dại và đừng ngồi.